Ngày cưới của cô gái, chủ nhà tiền viện không những chẳng chúc mừng, mà còn bàn cách đuổi họ đi. Sao anh cả lại muốn đuổi họ? Có cách nào để không đuổi không? Tạ Kiến Bang biết thân phận anh cả mình, cũng hiểu làm thế chắc có lý do. Nhưng mà tối qua nghe ba cô trí thức trò chuyện, Tạ Kiến Bang với Vương Uyển Ninh bắt đầu có chút ý nghĩ khác. Tạ Chấn Đình thấy em trai mình muốn nói lại thôi. Dù chưa từng yêu đương, anh ta cũng hiểu đạo lý gần gũi dễ chiếm tình cảm. Chuyện tôi với chị dâu chuyển ra hậu viện đã quyết rồi, không thay đổi. Nhưng Vương Chi Thanh có thể không cần chuyển. Tôi để lại một phòng cho cô ấy ở. Tạ Kiến Bang nghe Vương Uyển Ninh được giữ lại một phòng, lập tức phấn khởi. Thật hả anh cả? Thế thì tốt quá. Lão nhị. Vương Chi Thanh không chuyển đi. Em vui thế làm gì? Em không phải có ý gì với Vương Chi Thanh đấy chứ? Anh nhắc em, đừng tự mình đa tình, rồi lại thất vọng ê chề, để mà nửa sống nửa chết. Mẹ nói gì thế? Con chỉ nghĩ cô ấy bị đau chân chưa lành, chuyển nhà bất tiện thôi. Mẹ Tạ cười khẩy một tiếng, không nói gì thêm. Tạ Chấn Đình thấy chuyện đã quyết, lại dặn Tạ Kiến Bang nhớ nhắc cô ấy tối hạn chế ra ngoài. Lời này vừa thốt ra, Tạ Kiến Bang chưa kịp đáp, bố Tạ và mẹ Tạ đã phản đối. Cả nhà này mình còn quyết hết hả? Bảo chuyển hậu viện là chuyển hậu viện, giờ còn không cho người ta ra khỏi cửa. Con dựa vào đâu? Lão đại, con giải thích rõ ràng đi. Không thì đế giày mẹ không phải đế trưng đâu. Cố Nam Chi thấy tình hình, vội đứng ra hòa giải. Mẹ, để con nói nhé. Thật ra chuyển ra hậu viện là có việc quan trọng. Còn việc không cho tri thức ra ngoài chỉ là tạm thời. Qua thời gian này sẽ ổn thôi. Còn các tri thức khác, chuyển đi đâu đây? Giờ tìm nhà cũng khó. Nếu không tìm được chỗ phù hợp, em rằng khó ăn nói với trưởng thôn. Chuyện này, bố mẹ rất quý Cố Nam Chi. Giờ xem anh như chỗ dựa chính. Nghe anh nói vậy, mẹ Tạ cũng không nói thêm gì. Đến giữa chiều, nhóm người đi lên Trấn Đông như chảy hội trở về. Nhưng Hứa Tương Lâm được khiêng về thật. Hóa ra khi Hứa Tương Lâm đến nhà hàng quốc doanh, Hoắc Minh Đạt không có ở đó, nên anh ta dẫn trưởng thôn và mọi người đến nhà Hoắc đòi giải thích. Bố mẹ Hoắc Minh Đạt cũng chẳng vừa. Con trai mất tích, họ khóc lóc om sòm, trách móc trí thức. Hết gọi là hồ ly tinh, lại bảo khắc đàn ông này nọ. Con nói không tìm được Hoắc Minh Đạt sẽ không tha cho Từ Hương Linh. Từ Hương Linh tức quá ngất xỉu. Chuyện này nhanh chóng lan khắp làng. Hàng xóm láng giềng bàn tán đủ kiểu. Tôi bảo anh sĩ quan đó muốn hủy hôn, nhưng không tìm được cớ, nên cố tình trốn mất. Đúng thế, trí thức Từ chẳng ra gì, lại ăn cắp, lại nợ tiền không trả. Sĩ quan đâu phải mù, làm sao mê mãi được. Cha anh ta tỉnh ngộ rồi. Thôi, bớt nói vài câu đi. Trí thức Từ ngất xỉu rồi, dù sao cô ấy cũng là trí thức làng ta. Xảy ra chuyện này, làng mình cũng mất mặt. Giữa làn danh ý kiến, Cố Nam Chi mỉm cười không nói. Hoắc Minh Đạt có muốn hủy hôn hay không, tôi không rõ. Chỉ biết một người chết không còn mảnh vụn, chắc chắn không xuất hiện nữa. Đúng lúc này, trưởng thôn thấy Cố Nam Chi trong đám đông, vội bước đến bên anh. Cô Nam Chi à, sau khi trí thức Từ ngất, bọn tôi đưa cô ấy lên bệnh viện trấn. Bác sĩ bảo không sao, chỉ là tức quá lên máu, nhưng đến giờ vẫn chưa tỉnh. Anh xem giúp cô ấy được không? Cố Nam Chi suy nghĩ một chút, rồi cười gượng, trưởng thôn đã mở lời. Theo lý thì tôi không nên từ chối, nhưng chuyện giữa tôi và trí thức Từ, trưởng thôn cũng biết rồi. Việc chẳng được cảm ơn như thế này, tôi nghĩ thôi bỏ qua đi. Trưởng thôn nghe vậy thở dài, đành bất lực về dặn vợ trông nom Từ Hương Linh, rồi nghĩ cách khác. Trí thức xảy ra chuyện trong làng,
Làng cũng có trách nhiệm. Gặp tri thức phiền phức thế này, trưởng thôn cũng khó xử. Vì vợ trưởng thôn dặn, Vương Uyển Ninh và Triệu Kiệt đã đến thăm Từ Hương Linh một lần. Ghé qua rồi đi. Đến tối, cả hai đợi Giang Linh đi gửi thư trên trấn về. Thư gửi đi chưa? Gửi rồi. Chuyện nhỏ này mà tôi làm không xong à? Không lo, gửi rồi. Tôi còn thấy gói hàng của Uyển Ninh, nên tiện lấy về luôn. Nói xong, Giang Linh đưa một gói hàng to cho Uyển Ninh. Uyển Ninh, xem đi. Bố mẹ cậu lại gửi gì ngon lành cho cậu thế? Chắc là đồ ăn, đồ dùng. Bố mẹ và anh trai tôi cứ lo tôi ở quê sẽ khổ sở lắm. Vương Uyển Ninh mở gói hàng. Bên trong có lọ cá hộp, sữa mạch nha, bột yến mạch, bánh ngọt, kẹo sữa. Linh tinh đủ thứ một gói to. Uyển Ninh, bao nhiêu đồ ngon thế chắc tốn kha khá. Bố mẹ cậu thương cậu thật đấy. Đâu có, không khoa trương như các cậu nghĩ. Vương Uyển Ninh lấy bánh ngọt và kẹo sữa đại bạch thỏ, chia cho Triệu Kiệt và Giang Linh. Ba cô gái quây quần ăn uống, tán chuyện về Từ Hương Linh. Hương Linh, hôm nay cậu không ở đây, thật tiếc một màn kịch hay. Từ Hương Linh cưới, không những chú rể không tới, cuối cùng cô ấy dẫn trưởng thôn đến nhà Hoắc làm ầm, rồi tức đến ngất xỉu. Giờ vẫn chưa tỉnh lại. Ôi, náo nhiệt thế à? Biết thế hôm nay tôi không đi. Thật ra hôm qua Từ Hương Linh bảo khi người yêu cô ấy đến sẽ cho chúng ta đẹp mặt. Tôi còn lo thật, sợ hôm nay Hoắc Minh Đạt đến rước dâu sẽ gây khó dễ. Rắc rối to, ai ngờ thế này. Thôi, không nói cô ấy nữa, nói về anh Tạ Nhị nào. Gần đến giờ cơm, cậu đoán anh Tạ Nhị có mang cơm qua không? Tôi đoán là có. Uyển Ninh, cậu nói xem. Vương Uyển Ninh vừa gửi thư về nhà, đang lo lắng ý kiến gia đình, lòng bất an. Bị hai người trêu, lòng càng thêm xấu hổ. Đến khi Tạ Kiến Bang mang cơm tới, mặt Vương Uyển Ninh vẫn còn đỏ. Nhìn khay cơm trên tay Tạ Kiến Bang, Vương Uyển Ninh cúi đầu hỏi, sao anh mang? Lại là cơm cho 3 người. Như Vân bảo không thấy hậu viện nổi khói, nên nấu thêm 2 phần. Ôi, tụi tôi lại được nhờ vả rồi. Cảm ơn anh Tạ Nhị nhé. Không có gì, không có gì. Tạ Kiến Bang miệng nói không có gì, nhưng chẳng dám nhìn hai cô cười đùa trong phòng, đặt khay lên bàn rồi chạy mất. Anh Tạ Nhị hôm nay sao lạ thế? Có tâm sự gì à? Kệ anh ấy, Uyển Ninh. Tôi bảo anh Tạ Nhị sẽ mang cơm mà. Coi kìa, tụi mình lại được ăn chùa. Ăn chùa gì chứ? Lát tụi mình gửi lương thực qua, tụi mình nấu cơm không cháy thì khét. Lương thực lãng phí đủ nuôi chết một con heo. Lượng lương thực ấy đủ nuôi chết một con heo to. Tôi thấy được đấy, nhưng phải hỏi ý tiền viện trước. Xem tụi mình đưa lương thực, rồi trả thêm tiền công cho chị Như Vân. Họ có chịu nấu thêm 2 phần cơm không? 3 người vừa nói vừa cười. Còn Từ Hương Linh ở phòng đối diện, lúc này đang chìm trong đau khổ. Cô ấy mơ một giấc mơ rất dài. Trong mơ, Từ Hương Linh khóc xé lòng, đau đớn tột cùng. Làm vợ trưởng thôn trông cô ấy hoảng loạn. Trí thức từ, cô sao thế? Tỉnh dậy đi, tỉnh dậy đi. Vợ trưởng thôn gọi mãi không tỉnh, vội gọi Triệu Kiệt và mọi người đến trông cô ấy, rồi chạy ra tiền viện gọi Cố Nam Chi. Vương Uyển Ninh và hai người thấy Cố Nam Chi đến, thở phào nhẹ nhõm, nhường chỗ cạnh giường. Cố Nam Chi ngồi xuống cạnh giường, nhìn Từ Hương Linh mắt nhắm chặt, đầu đầy mồ hôi, đưa tay bắt mạch cổ tay cô ấy. Mạch đập rối loạn truyền đến. Cố Nam Chi khẽ nhíu mày. Tình trạng này sao thấy không ổn. Y học cổ truyền không phải sở trường của Cố Nam Chi, những gì không phải chuyên môn, anh luôn xem là chỉ biết sơ sơ. Có lẽ ban ngày bị kích động. Chúng ta rồi chăng? Chúng ta thì bác sĩ đúng là không chữa được. Tôi đi gọi bà Tôn thôn bên cạnh đến xem. Cố Nam Chi nghe thế ngẩn người. Vì bà Tôn thôn bên chính là bà nội danh nghĩa của thân xác này. Bà thấy chuyên xem việc,
Khi bà Tôn đến, Cố Nam Chi đã lẹ làng về tiền viện. Sau đó bà Tôn lấy một bát nước phù, cho Từ Hương Linh uống. Chỉ chốc lát, Từ Hương Linh không còn quấy đạp trên giường. Dần bình tĩnh lại, bà Tôn không đi hậu viện, mà cố ý vòng qua tiền viện. Tình cờ gặp mẹ Tạ. Gió nào thổi bà qua đây? Nhà tôi có việc gì mà xem đâu. Ôi, mẹ của Nam Chi, bà nói gì thế? Dù gì tụi mình cũng tính là nửa thông gia. Lại nói vợ trưởng thôn mời tôi qua xem việc ở hậu viện. Tôi đi ngang khát nước, muốn xin bát nước. Xứ 10 làng 8 ai chẳng biết nhà bà hào phóng nhất. Chẳng lẽ bát nước cũng không cho tôi uống? Mẹ Tạ thấy bà nói đến mức này, đành đi lấy nước. Bà Tôn liền gào to. Cô Nam Chi, cô Nam Chi, tôi biết cô ở nhà mà. Bà đến mà không ra chào một tiếng. Thành cái thể thống gì, ra đây mau. Cố Nam Chi trốn trong phòng phía đông. Bạn không muốn để ý bà lão này. Nhưng thấy bà nói thế, đành bước ra. Gọi tôi có gì? Hừ, đến người cũng không biết gọi. Quy tắc của cô bị chó ăn hết rồi hả? Gọi gì chứ, tôi bị bán rồi. Chẳng còn liên quan gì đến nhà Cố. Lẽ nào còn dính dáng gì với bà? Nghe Cố Nam Chi nói vậy, bà Tôn tức đến đỏ mặt. Con nhỏ cứng cánh rồi. Dám cãi lại hả? Nói xong, bà Tôn giơ tay định tát Cố Nam Chi. Nhưng bị Cố Nam Chi nắm chặt tay. Bà muốn làm gì? Đánh tôi hả? Cố Nam Chi nhìn bà Tôn sắc lạnh. Mắt ánh lên tia hung dữ. Tạ Chấn Đình trong phòng thấy Cố Nam Chi giữ chặt cổ tay bà Tôn, mới kiềm chế ý định lao ra. Tiếp tục đứng cạnh cửa sổ nhìn tình hình ngoài sân. Lúc này ngoài sân, bà Tôn đang trừng mắt giận dữ với Cố Nam Chi. Quát lớn, đánh cô thì sao? Dù có nói gì đi nữa, cô cũng lớn lên nhờ cơm nhà Cố tôi. Thả tôi ra. Đồ ăn chảo đá bát. Thả tôi ra. Để tôi dạy dỗ cô. Cố Nam Chi nghe thế suýt bật cười. Dạy dỗ tôi, bà xứng sao? Cô vung tay một cái. Bà Tôn không kịp đề phòng, ngã nhào xuống đất. Ai ơi, đồ ăn chảo đá bát. Lấy chồng rồi quên gốc. Cô ở nhà Tạ ăn ngon uống ngọt. Có nghĩ đến bố mẹ khổ sở nuôi cô lớn không? Người làm trời nhìn. Cô thế này không sợ báo ứng sao? Hừ, báo ứng. Báo ứng gì? Chẳng phải đã có người chịu báo ứng rồi sao? Bà nói cháu trai liệt của bà, hay cháu rể sắp cưới của bà? Cô đồ miệng độc. Tôi sẽ xé miệng cô ra. Bà Tôn đứng dậy định lao vào Cố Nam Chi. Mẹ Tạ nắm đúng thời cơ xông ra, hất thẳng bát nước vào mặt bà Tôn.